Phục truyền luật lệ ký. Chương 1. 3 bài giảng của Môi-se. Bài giảng thứ nhất của Môi-se nhắc lại các ơn Chúa đã làm trong đồng vắng. Này là lời Môi-se nói cho cả Israel bên kia sông Giô-đanh, tại đồng vắng, trong đồng bằng, đối ngang Su-phơ, giữa khoảng Pha-ran và Tô-phên, La-ban, Hát-sê-rốt và Đi-sa-hát, từ Hô-rét tới Ca-đe-ba-nê-a, bởi đường núi Sê-i-rơ, đi 11 ngày đường. Nhằm năm 40, ngày mùng 1 tháng 11, Môi-se nói cùng dân Israel mọi điều mà Đức Giê-hô-va đã biểu người phải nói cùng họ. Ấy là sau khi người đã đánh giết Si-hôn, vua dân Amorit ở tại Hép-bôn, và Ốc, vua Ba-san ở tại Ách-ta-rốt và Ớt-rê-y. Tại bên kia sông Giô-đanh, trong xứ Mô-áp, Môi-se khởi giảng giải luật pháp này mà rằng: Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta có phán cùng chúng ta tại Hô-rép mà rằng: các ngươi kiều ngụ trong núi này đã lâu quá, hãy vòng lại và đi đến núi dân Amorit, cùng đến các miền ở gần bên, tức là đến nơi đồng bằng, lên núi, vào xứ thấp, đến miền Nam, lên mé biển, vào xứ dân Ca-na-an và Li-ban, cho đến sông lớn là sông Ơ-pha-rát. Kìa, ta phó xứ này cho các ngươi, hãy vào và chiếm lấy xứ mà Đức Giê-hô-va đã thề ban cho tổ phụ các ngươi là Abraham, Isaac, Gia-cốp, cùng cho con cháu của họ. Trong lúc đó, ta có nói cùng các ngươi rằng một mình ta không đủ sức cai trị các ngươi. Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đã ra thêm các ngươi. Kìa, ngày nay các ngươi đông như sao trên trời. Nguyện Giê-hô-va Đức Chúa Trời của tổ phụ các ngươi khiến các ngươi thêm lên gấp ngàn lần và ban phước cho, y như Ngài đã phán cùng các ngươi. Một mình ta làm thế nào mang lấy trách nhiệm và gánh nặng về điều tranh tụng của các ngươi? Hãy chọn trong mỗi chi phái các ngươi những người khôn ngoan, thông sáng, có tiếng, và ta sẽ lập họ lên làm quan trưởng các ngươi. Các ngươi có đáp rằng: việc người toan làm thật tốt thay. Bấy giờ ta chọn lấy những người quan trưởng của các chi phái, là những người khôn ngoan, có tiếng, lập lên làm quan tướng các ngươi, hoặc cai trị 1000 người, hoặc cai 100 người, hoặc cai 50 người, hoặc cai 10 người, và làm quản lý trong những chi phái của các ngươi. Trong lúc đó, ta ra lệnh cho những quan xét các ngươi rằng: hãy nghe anh em các ngươi, và lấy công bình mà xét đoán sự tranh tụng của mọi người với anh em mình, hay là với khách ngoại bang ở cùng người. Trong việc xét đoán, các ngươi chớ tri vị ai, cũng hãy nghe người hèn như nghe người sang, đừng có sợ ai, vì sự xét đoán thuộc về Đức Chúa Trời. Phạm việc nào lấy làm rất khó cho các ngươi, hãy đem đến trước mặt ta, thì ta sẽ nghe cho. Vậy, trong lúc đó, ta có truyền cho các ngươi mọi điều mình phải làm. Đoạn, bỏ Hô-rép, chúng ta chạy ngang qua đồng vắng mênh mông và gớm ghê mà chúng ta thấy, hướng về núi dân Amorit, y như Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta đã phán dặn. Rồi chúng ta đến Ca-đe-ba-nê-a. Bấy giờ ta nói cùng các ngươi rằng: các ngươi đã đến núi của dân Amorit mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta ban cho chúng ta. Kìa, Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi phó xứ này cho ngươi. Hãy đi lên chiếm làm sản nghiệp, y như Giê-hô-va Đức Chúa Trời của tổ phụ ngươi đã phán cùng ngươi. Chớ ái ngại, chớ kinh khủng. Các ngươi hết thảy bèn lại gần ta và nói rằng: hãy sai những người đi trước chúng tôi, hãy sai những người đi trước chúng tôi, đặng do thám xứ và chỉ bảo về đường xá nào chúng tôi phải lên và các thành chúng tôi phải vào. Lời này đẹp lòng ta chọn 12 người trong các ngươi, tức mỗi chi phái một người.
12 người đó ra đi, lên núi, đi đến khe Ách Côn và do thám xứ. Họ hái cầm trong tay mình những trái cây xứ đó, đem về cho chúng ta, thuật lại cùng chúng ta rằng xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta ban cho thật là tốt. Nhưng các ngươi không muốn lên đó và đã bội nghịch mạng của Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi, lầm bầm trong trại mình mà rằng ấy bởi Đức Giê-hô-va ghét chúng ta nên khiến chúng ta ra xứ Ai-cập-tô, đặng phó chúng ta vào tay dân Amorit để tiêu diệt đi. Chúng ta sẽ đi lên đâu? Anh em chúng ta làm cho chúng ta tiêu gan, vì nói rằng ấy là một dân đông hơn và cao lớn hơn chúng ta. Ấy là những thành lớn và kiên cố đến tận trời. Vả lại, tại đó chúng tôi có thấy những con cháu của dân Anakim. Nhưng ta nói cùng các ngươi rằng, chớ ái ngại và chớ sợ sệt gì. Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đi trước, chánh Ngài sẽ chiến cự cho các ngươi, như Ngài đã thường làm trước mắt các ngươi tại xứ Ai-cập-tô và trong đồng vắng, là nơi ngươi thấy rằng trọn dọc đường ngươi đi, cho đến khi tới chốn này. Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã bồng ngươi như một người bồng con trai mình. Dầu vậy, các ngươi vẫn không tin Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi, là đấng đi trước dẫn các ngươi trên đường, để tìm cho các ngươi một nơi đóng trại, ban đêm trong đám lửa, ban ngày trong đám mây, đặng chỉ con đường các ngươi phải đi. Bấy giờ, Đức Giê-hô-va nghe tiếng của lời nói các ngươi, bèn nổi giận và thề rằng, chẳng một ai của dòng dõi gian ác này sẽ thấy xứ tốt đẹp mà ta đã thề ban cho tổ phụ các ngươi. Ngoại trừ Ca-lép, con trai của Giê-phu-nê, người sẽ thấy xứ đó, và ta sẽ ban cho người cùng con cháu người xứ mà người đã trải qua, bởi vì người có theo Đức Giê-hô-va cách trung tín trọn vẹn. Lại, Đức Giê-hô-va vì cớ các ngươi cũng nổi giận cùng ta, mà rằng ngươi cũng vậy, sẽ không vào đó đâu. Giô-suê, con trai Nung, là đầy tớ ngươi sẽ được vào đó. Hãy làm cho người vững lòng, vì ấy là người sẽ khiến dân Israel nhận lấy xứ này làm sản nghiệp. Những con trẻ của các ngươi mà các ngươi đã nói rằng sẽ thành một miếng mồi, và những con trai các ngươi hiện bây giờ chưa biết điều thiện hay là điều ác, sẽ vào xứ đó. Ta sẽ ban cho chúng nó xứ này làm sản nghiệp. Nhưng các ngươi hãy trở về, đi đến đồng vắng, về hướng biển đỏ. Lúc đó, các ngươi bèn đáp cùng ta mà rằng, chúng tôi đã phạm tội cùng Đức Giê-hô-va. Chúng tôi sẽ đi lên chiến trận và làm mọi điều Giê-hô-va, Đức Chúa Trời chúng tôi đã phán dặn. Mọi người trong các ngươi nịch binh khí và toan dại dột đi lên núi. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng ta rằng, hãy nói cùng dân sự, chớ đi lên và chớ chiến trận, vì ta không ngự giữa các ngươi, e các ngươi bị quân thù đánh bại. Ta có thuật lại những lời này, nhưng các ngươi không nghe ta. Nghịch mạng của Đức Giê-hô-va đầy sự kiêu ngạo, kéo đi lên núi. Bây giờ, người Amorit ở trong núi này đi ra đón và đuổi các ngươi như thể đàn ông, đánh bại các ngươi tại Sê-ir cho đến Họt-ma. Khi trở về, các ngươi có khóc lóc trước mặt Đức Giê-hô-va, nhưng Đức Giê-hô-va không lắng tai và chẳng khứng nghe tiếng các ngươi. Ấy, vì thế nên các ngươi ở tại Ca-đe lâu ngày, nhiều ngày biết giường bao. Phục truyền Luật Lệ Ký, chương 2. Môi-se cứ giảng, dân sự ra khỏi đồng vắng và chiếm xứ Si-hôn, vua Hết-bôn. Đoạn, chúng ta trở lại đi vào đồng vắng về hướng biển đỏ, y như Đức Giê-hô-va đã phán dặn ta, và chúng đi vòng lâu ngày quanh núi Sê-ir. Đức Giê-hô-va có phán cùng ta mà rằng, các ngươi đi vòng núi này cũng đã lâu rồi, hãy trở lên hướng Bắc. Hãy truyền lệnh này cho dân sự. Các ngươi sẽ trải qua địa phận của anh em mình, tức là con cháu Ê-sao, ở tại Sê-ir,
và chúng nó sẽ sợ các ngươi. Nhưng hãy giữ lấy mình, chớ có tranh cùng chúng nó, vì ta sẽ không cho các ngươi xứ của chúng nó đâu. Dầu đến đổi một thẻo đất bằng bàn chân cũng không cho. Ta đã ban cho Esau núi Seir làm sản nghiệp. Các ngươi sẽ dùng bạc tiền mà mua lương thực của chúng nó mà ăn, nước mà uống. Vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã ban phước cho mọi công việc làm của tay ngươi. Ngài đã biết cuộc đi đường ngươi ngang qua đồng vắng lớn lao này. Trong 40 năm này, Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi vẫn ở cùng ngươi, ngươi không thiếu chi hết. Vậy, chúng ta có đi ngang qua cách xa anh em ta là con cháu Esau ở tại Seir và bắt đi về hướng đồng vắng Mô-áp, đặng tránh con đường đồng bằng cùng Ê-lát và Ê-si-ôn-gê-bè. Đức Giê-hô-va bèn phán cùng ta rằng: chớ đương địch và chớ chiến trận với dân Mô-áp, vì ta không cho ngươi chi trong xứ dân ấy làm sản nghiệp đâu, bởi ta đã ban cho A-rơ con cháu Lót làm sản nghiệp. Lúc trước, dân Ê-mim ở tại đó, ấy là một dân lớn, đông, hình rền ràng như dân Anakim vậy. Người ta cũng cho dân này là dân rền ràng như dân Anakim, nhưng dân Mô-áp gọi họ là Ê-mim. Dân Hô-rít lúc trước cũng ở tại Seir, song con cháu Ê-sao diệt dân ấy, đoạt lấy xứ họ và ở thế cho, y như Israel làm trong xứ mà Đức Giê-hô-va đã ban cho người làm sản nghiệp. Bây giờ hãy đứng dậy, đi ngang qua khe Sê-rết. Vậy, chúng ta có đi ngang qua khe Sê-rết. Và thì giờ về các cuộc đi đường của chúng ta từ khi lìa khỏi Ca-đa-bê-nê-a tới lúc đi ngang qua khe Sê-rết cộng là 38 năm, cho đến chừng các người chiến sĩ về đời ấy đã diệt mất khỏi trại quân, y như Đức Giê-hô-va đã thề cùng các người đó. Vả lại, tay Đức Giê-hô-va cũng tra vào họ, đặng diệt họ khỏi trại quân, cho đến chừng nào họ đều tiêu diệt hết. Sải khi các người chiến sĩ đã bị tiêu diệt và chết mất khỏi dân sự, thì Đức Giê-hô-va phán cùng ta mà rằng: ngày nay, ngươi sẽ đi ngang qua A-rơ, bờ cõi của Mô-áp, và đến gần con cháu Am-môn. Chớ đương địch và chớ chiến trận cùng chúng nó, vì ta không cho ngươi chi hết của xứ con cháu Am-môn làm sản nghiệp, bởi ta đã ban xứ đó cho con cháu của Lót làm sản nghiệp. Nguyên xứ này gọi là xứ Rê-pha-im. Xưa kia, dân Rê-pha-im ở đó, dân Am-môn gọi là Sam-su-mim. Ấy một dân lớn, đông, hình rền ràng như dân Anakim. Nhưng Đức Giê-hô-va diệt dân Rê-pha-im trước mặt dân Am-môn. Dân Am-môn đoạt lấy xứ của họ và ở thế cho. Ấy, Ngài đã làm cho con cháu Ê-sao ở tại Sê-ir là như vậy. Khi Ngài hủy diệt dân Hô-rít trước mặt con cháu Ê-sao, họ chiếm lấy xứ dân ấy và ở thế vào chỗ cho đến ngày nay. Còn dân A-vim ở trong những làng cho đến Ga-sa, dân Cáp-tô-rim ở từ Cáp-tô ra hủy diệt họ và ở thế vào cho. Hãy đứng dậy, đi ngang qua khe Ạc-nôn. Kìa, ta đã phó Si-hôn, vua Hết-bôn, là người A-mô-rít, cùng xứ người vào tay ngươi. Hãy khởi chiếm lấy và giao chiến cùng người. Ngày nay, ta khởi rải trên các dân tộc trong thiên hạ sự sợ hãi và kinh khủng về danh ngươi. Đến đội, khi nghe nói về ngươi, các dân tộc đó sẽ run rẩy và bị sự kinh khủng áp hãm trước mặt ngươi. Bấy giờ, từ đồng vắng Kê-đê-mốt, ta sai sứ giả đến Si-hôn, vua Hết-bôn,
lấy lời hòa hảo đặng nói cùng người rằng: xin cho phép tôi đi ngang qua xứ vua. Tôi đi theo đường cái luôn luôn, không xoay qua bên hữu hay bên tả. Vua sẽ nhận lấy bạc bán lương thực cho, để tôi có mà ăn. Sẽ nhận lấy bạc bán nước, để tôi có mà uống. Chỉ hãy để cho tôi đi ngang qua luôn. Cũng như con cháu Ê-sao ở tại Sê-ir và dân Mô-áp ở tại Ar đã cho phép vậy. Cho đến chừng nào tôi đi qua Giô-đanh đặng vào xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời tôi ban cho tôi. Nhưng Si-hôn vua Hê-bôn không khứng chúng ta đi ngang qua địa phận người. Vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã khiến cho tánh người ngoan ngạnh, lòng người cứng cỏi, để phó người vào tay ngươi, y như điều đã xảy đến ngày nay. Đức Giê-hô-va phán cùng ta rằng: kìa, từ bây giờ ta phó Si-hôn và xứ người cho ngươi. Hãy khởi chiếm lấy xứ người đặng làm cơ nghiệp. Vậy Si-hôn và cả dân sự người ra đón chúng ta, đặng giao chiến tại Gia-hát. Nhưng Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta phó người cho chúng ta, và chúng ta đánh bại người, các con trai cùng cả dân sự của người. Trong lúc đó ta chiếm hết các thành người, khấn vái diệt hết các thành, cả người nam, người nữ và các con trẻ, không chừa lại một ai. Chúng ta chỉ có cướp lấy cho phần mình súc vật và hóa tài của các thành mình đã thắng được. Từ A-o-re ở trên mé khe Ạc Nôn và cái thành ở trong trũng cho đến Ga-la-át, chẳng có một thành nào lấy làm kiên cố quá cho chúng ta. Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta đã phó các thành đó cho chúng ta hết. Chính ngươi không có lại gần xứ của con cháu A-môn ở dọc khắp mé khe Gia-bốc, hoặc các thành trên núi, hay là chỗ nào Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta cấm không cho chúng ta chiếm lấy. Phục truyền luật lệ ký chương 3. Môi-se diễn tiếp. Ốc vua Ba-san thất trận, chia xứ lấy được cho Ru-bên, Gát và phần nửa chi phái Ma-na-se. Bấy giờ chúng ta trở lại bắt đường Ba-san đi lên. Ốc vua Ba-san và cả dân sự người ra đón chúng ta, đặng giao chiến tại Ách-rê-y. Đức Giê-hô-va phán cùng ta rằng: ngươi chớ sợ, vì ta đã phó người, cả dân sự và xứ người vào tay ngươi. Ngươi sẽ làm cho người như ngươi đã làm cho Si-hôn vua A-mô-rít ở tại Hét-bôn. Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta cũng có phó vào tay chúng ta Ốc vua Ba-san và cả dân sự người. Chúng ta có đánh bại người đến chừng không còn lại một ai. Trong lúc đó chúng ta chiếm lấy các thành của người, không có thành nào mà mình không chiếm lấy, tức là 60 cái thành và toàn miền Ạc-góp là nước của Ốc trong xứ Ba-san. Các thành này vốn là đồn lũy có vách cao, cửa và cây gài. Cũng có lấy những thành không có vách rất nhiều. Chúng ta khấn vái tận diệt các thành này, y như chúng ta đã làm cho Si-hôn vua Hét-bôn, tức là khấn vái diệt hết các thành, các người nam, người nữ và con trẻ. Nhưng chúng ta chiếm lấy về phần mình hết thảy súc vật và hóa tài của các thành ấy. Vậy, trong lúc đó, chúng ta chiếm lấy của hai vua Amorit, xứ bên kia sông Giô-đanh, từ khe Ạc Nôn đến núi Hẹt Môn. Dân Sidon gọi núi Hẹt Môn là Sirion, còn dân Amorit đặt tên là Senir. Các thành của đồng bằng, toàn Ga-la-át và toàn Ba-san, cho đến Sanh-ca và Ết-rê-y, là hai thành của nước Ốc trong Ba-san. Vì về dân tộc Rê-pha-im, chỉ có một mình Ốc, vua Ba-san còn lại. Này, cái giường bằng sắt của người, há chẳng còn tại Ráp-ba, thành của con cháu A-môn sao? Bề dài giường là 9 thước, bề ngang 4 thước, theo thước tay người nam. Vậy, trong lúc đó, chúng ta chiếm xứ này. Ta cho người Ru-bên và người Gát từ xứ A-rô-e ở trên khe Ạc Nôn
và phân nửa núi Gala-át cùng các thành của nó. Ta cho phân nửa chi phái Manasseh, phần còn lại của núi Gala-át và toàn Ba-san, nước của ốc, tức là cả miền Ạt-gốp cùng toàn Ba-san vậy. Miền ấy gọi là xứ Rephaim. Jair, con trai Manasseh, chiếm lấy cả miền Ạt-gốp cho đến giới hạn dân Jesúrit và Makathit, đặt tên mình cho các thôn xứ Ba-san là thôn Jair, đến ngày nay hãy còn. Ta cũng cho Ma-ki, xứ Gala-át, về người Ruben và người Gát. Ta cho phần Gala-át có ranh ở giữa khe Ạt-nôn cho đến khe Gia-bốt là giới hạn của con cháu Ammon, luôn với đồng bằng Giô-đanh từ Kinneret tới biển của đồng bằng, tức là biển mặn dưới triền núi Phít-ga về phía đông. Và trong lúc đó, ta truyền lệnh này cho các ngươi mà rằng: Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi có phó xứ này cho các ngươi, đặng nhận lấy làm sản nghiệp. Hết thảy những chiến sĩ trong các ngươi phải cầm binh khí đi qua trước anh em mình là dân Israel. Chỉ những vợ, con trẻ và súc vật các ngươi, ta biết rằng các ngươi có nhiều súc vật, sẽ ở lại trong những thành mà ta đã cho các ngươi. Đến chừng nào Đức Giê-hô-va cho anh em các ngươi sự an nghỉ như mình, và anh em cũng nhận được xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi ban cho họ tại phía bên kia sông Giô-đanh. Đoạn, mọi người trong các ngươi sẽ trở về sản nghiệp mình mà ta đã ban cho các ngươi. Đường lúc ấy, ta truyền lệnh này cho Giô-suê mà rằng: mắt ngươi có thấy mọi điều Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đã làm cho hai vua này. Đức Giê-hô-va sẽ làm như vậy cho các nước nào mà ngươi sẽ đi qua. Đừng sợ các nước đó, vì chính Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi tranh chiến cho các ngươi. Trong lúc này, ta cầu khẩn cùng Đức Giê-hô-va mà rằng: lạy Chúa Giê-hô-va, Chúa đã khởi tỏ cho kẻ tôi tớ Chúa sự oai nghiêm lớn và cánh tay quyền năng của Chúa. Vì trên trời dưới đất, há có thần nào làm được việc và công sự quyền năng giống như của Chúa chăng? Tôi xin Chúa cho phép tôi đi qua xem xứ tốt tươi, núi đẹp đẽ này và Li-băng ở bên kia sông Giô-đanh. Nhưng Đức Giê-hô-va bởi cớ các ngươi nổi giận cùng ta, không nhận lời ta, bèn phán rằng: thôi, chớ còn nói về việc này cùng ta nữa. Hãy đi lên chót Phít-ga, ngước mắt ngươi lên về hướng Tây, hướng Bắc, hướng Nam và hướng Đông mà nhìn xứ ấy, vì ngươi sẽ không đi ngang qua sông Giô-đanh này đâu. Xong, hãy truyền mạng lệnh cho Giô-suê, làm cho người vững lòng bền chí, vì ấy là người phải đi qua trước mặt dân này, khiến chúng nhận lấy xứ mà ngươi sẽ thấy. Ấy vậy, chúng ta có ở trong trũng, đối ngang Bết-phê-ơ. Phục truyền luật lệ ký, chương 4. Môi-se khuyên dân Israel giữ các điều răn của Đức Chúa Trời. Hỡi Israel, bây giờ hãy nghe những mạng lệnh và luật lệ mà ta dạy các ngươi. Hãy làm theo, để các ngươi được sống và vào xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời của tổ phụ các ngươi ban cho các ngươi nhận được. Các ngươi chớ thêm chi và đừng bớt chi về điều ta truyền cho, để giữ theo các điều răn của Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi mà ta đã truyền. Nhân dịp của Ba-ăn-phê-ô, mắt các ngươi đã thấy điều Đức Giê-hô-va đã làm, vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi có diệt khỏi ngươi mọi kẻ tin theo Ba-ăn-phê-ô. Còn các ngươi là những kẻ vẫn theo Giê-hô-va Đức Chúa Trời mình, ngày nay hết thảy còn sống. Này đây, ta đã dạy các ngươi những mạng lệnh và luật lệ, y như Giê-hô-va Đức Chúa Trời ta đã phán dặn ta, để các ngươi làm theo ở giữa xứ mình sẽ vào đặng nhận lấy. Vậy, các ngươi phải giữ làm theo các mạng lệnh và luật lệ này, vì ấy là sự khôn ngoan và sự thông sáng của các ngươi trước mặt các dân tộc. Họ nghe nói về các luật lệ này, sẽ không nói rằng dân này là một dân khôn ngoan và thông sáng không hai. Và chăng, há có dân lớn nào mà có các thần mình gần như chúng ta, có Giê-hô-va Đức Chúa Trời gần chúng ta,
mọi khi chúng ta cầu khẩn Ngài chăng? Lại, há có nước lớn nào có những mạng lệnh và luật lệ công bình như cả luật pháp này mà ngày nay ta đặt trước mặt các ngươi chăng? Chỉ hãy giữ lấy mình, lo canh cẩn thận linh hồn mình. E ngươi quên những điều mà mắt mình đã thấy, hầu cho chẳng một ngày nào của đời ngươi những điều đó lìa khỏi lòng ngươi, phải dạy cho các con và các cháu ngươi. Hãy nhớ ngày ngươi chầu Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi tại Hô-rép, khi Đức Giê-hô-va phán cùng ta rằng: hãy nhóm hiệp dân sự, để ta khiến chúng nghe lời ta, hầu cho tập kính sợ ta, đương lúc họ còn sống nơi thế thượng, và dạy lời đó cho con cái mình. Vậy các ngươi lại gần và đứng dưới núi, và núi cả lửa cháy cho đến tận trời, có sự tối tăm, mây mịt mịt và đen kịt. Từ trong lửa, Đức Giê-hô-va phán cùng các ngươi nghe một tiếng nói, nhưng không thấy một hình trạng nào, chỉ nghe một tiếng mà thôi. Ngài rao truyền cho các ngươi biết sự giao ước của Ngài, tức là 10 điều răn, khiến các ngươi gìn giữ lấy. Và Ngài chép 10 điều răn ấy trên 2 bảng đá. Trong lúc đó, Đức Giê-hô-va cũng phán dặn ta, dạy các ngươi những mạng lệnh và luật lệ, để các ngươi làm theo tại trong xứ mà mình sẽ đi vào nhận lấy. Vậy, các ngươi hãy cẩn thận giữ lấy linh hồn mình cho lắm, vì các ngươi không có thấy một hình trạng nào trong ngày Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi, từ nơi giữa lửa phán cùng các ngươi tại Hô-rép. E các ngươi phải làm hư hoại cho mình chăng? Và làm một tượng chạm nào, tạo hình tượng nào của tà thần nào, hoặc hình tượng của người nam hay người nữ, hoặc hình tượng của con thú nào đi trên đất, hoặc hình của con vật nào có cánh bay trên trời, hoặc hình của loài côn trùng nào bò trên đất, hay là hình của con cá nào ở trong nước dưới đất. Lại, e khi các ngươi ngước mắt lên trời, thấy mặt trời, mặt trăng, các ngôi sao, tức là toàn cả thiên binh, thì ngươi bị quyến dụ, quỳ xuống trước các vị đó và thờ lại các tinh tú này mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã chia phân cho muôn dân dưới trời chăng? Còn các ngươi, Đức Giê-hô-va đã chọn và rút các ngươi khỏi lò lửa bằng sắt kia là xứ Ê-díp-tô, để các ngươi thành một dân riêng của Ngài, y như các ngươi đã làm điều đó ngày nay. Đoạn, Đức Giê-hô-va vì cớ các ngươi nổi giận cùng ta, có thề rằng ta không được đi ngang qua sông Giô-đanh và chẳng đặng vào xứ tốt đẹp mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi ban cho ngươi làm sản nghiệp. Vì ta phải chết trong xứ này, không đi ngang qua sông Giô-đanh được, nhưng các ngươi sẽ đi qua và nhận lấy xứ tốt đẹp ấy. Khá cẩn thận giữ lấy mình, chớ quên sự giao ước của Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đã lập cùng các ngươi, và chớ làm tượng chạm nào, hình của vật nào mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã cấm. Vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi như một đám lửa tiêu cháy, là Đức Chúa Trời hay kỵ tà. Khi các ngươi sẽ có con cùng cháu, và khi đã ở lâu trong xứ rồi, nếu các ngươi làm bại hoại mình, làm tượng chạm nào, hình của vật chi mặc dầu, mà hành ác trước mặt Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi để chọc giận Ngài nổi giận, thì ngày nay ta bắt trời và đất làm chứng quyết cho các ngươi rằng các ngươi sẽ chết vội và khuất mất khỏi xứ mà mình sẽ đi nhận lấy tại bên kia sông Giô-đanh. Các ngươi chẳng ở đó lâu dài đâu, nhưng sẽ bị tận diệt. Đức Giê-hô-va sẽ tản lạc các ngươi trong các nước, chỉ còn lại số nhỏ trong các nước mà Đức Giê-hô-va sẽ dẫn các ngươi vào. Ở đó, các ngươi sẽ cúng thờ những thần bằng cây và bằng đá, là công việc của tay loài người làm nên, chẳng thấy, chẳng nghe, chẳng ăn, cũng chẳng ngửi. Ở đó, ngươi sẽ tìm cầu Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, và khi nào hết lòng, hết ý tìm cầu Ngài thì mới gặp. Khi ngươi bị gian nan và các việc này xảy đến cho ngươi, bấy giờ, trong ngày cuối cùng, ngươi sẽ trở về cùng Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi và vâng theo tiếng Ngài. Vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi là Đức Chúa Trời hay thương xót, sẽ không bỏ ngươi và không hủy diệt ngươi đâu, cũng chẳng quên sự giao ước
mà Ngài đã thề cùng các tổ phụ ngươi. Vậy, ngươi hãy học hỏi về thời kỳ có trước ngươi. Từ ngày Đức Chúa Trời dựng nên loài người trên đất, từ góc trời này đến góc trời kia, nếu bao giờ có xảy ra việc nào lớn dường ấy, hay là người ta có nghe sự chi giống như vậy chăng? Tức là, há có một dân tộc nào nghe tiếng Đức Chúa Trời từ trong lửa phán ra như ngươi đã nghe mà vẫn còn sống chăng? Hay là Đức Chúa Trời há có cậy lấy sự thử thách, dấu kỳ, điềm lạ, chiến tranh, cánh tay quyền năng giơ thẳng ra, cùng cậy công sự to tát và gớm ghê, đặng thử đi chiếm một dân tộc cho mình ở giữa một dân tộc khác, như mọi điều Giê-hô-va Đức Chúa Trời các ngươi đã làm cho các ngươi tại xứ Ê-díp-tô dưới mắt mình chăng? Ngươi đã chứng kiến mọi điều đó để nhìn biết rằng Giê-hô-va ấy là Đức Chúa Trời, chớ không ai khác hơn Ngài. Ngài từ trên trời khiến cho ngươi nghe tiếng Ngài để dạy ngươi. Trên đất, Ngài khiến cho ngươi thấy đám lửa lớn Ngài, và từ trong lửa ngươi có nghe lời Ngài phán ra. Bởi vì Ngài yêu mến các tổ phụ ngươi, nên chọn lấy dòng dõi các người ấy, và chánh Ngài nhờ quyền năng lớn mình rút ngươi ra khỏi xứ Ê-díp-tô, đặng đuổi khỏi trước mặt ngươi những dân tộc lớn hơn và mạnh hơn ngươi, đặng đưa ngươi vào xứ của dân đó và ban cho làm sản nghiệp, y như điều ấy xảy đến ngày nay. Vậy, ngày nay hãy biết và ghi tạc trong lòng ngươi rằng Giê-hô-va ấy là Đức Chúa Trời, trên trời cao kia và dưới đất thấp này chẳng có ai khác. Hãy giữ những luật lệ và điều răn của Ngài mà ngày nay ta truyền cho ngươi, hầu cho ngươi và con cháu ngươi đều có phước, ở lâu dài trong xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi ban cho ngươi mãi mãi. 3 thành ẩn náu ở bên kia sông Giô-đanh. Môi-se bèn biệt ra 3 cái thành ở bên kia sông Giô-đanh về hướng mặt trời mọc, để kẻ sát nhân vô ý giết người lân cận mình mà không có ghét trước, hoặc thể trốn tránh, được thể trốn tránh và ẩn núp trong một của các thành này và được sống. Ấy là Bết-se, nơi rừng vắng trong xứ đồng bằng, để cho người Ru-bên, Ra-mốt, nơi Ga-la-át, để cho người Gát, và Gô-lan, nơi Ba-san, để cho người Ma-na-se. Bài giảng thứ nhì, Môi-se truyền luật pháp cho dân Israel. Này là luật pháp mà Môi-se đặt trước mặt dân Israel. Này là chứng cớ, mạng lệnh và luật lệ mà Môi-se truyền cho dân Israel khi ra khỏi xứ Ê-díp-tô. Ở bên kia sông Giô-đanh, trong trũng đối ngang Bết-phê-ô, tại xứ Si-hôn, vua dân Amorit, ở Hét-bôn, mà Môi-se và dân Israel đánh bại khi ra khỏi xứ Ê-díp-tô. Dân Israel chiếm xứ người luôn với xứ Ốc, vua Ba-san, là 2 vua dân Amorit, ở tại bên kia sông Giô-đanh về hướng mặt trời mọc, từ A-rô-e trên bờ khe Ạc-nôn cho đến núi Si-ri-ôn, nghĩa là Hẹt Môn, và toàn đồng bằng bên kia sông Giô-đanh về phía đông cho đến biển của đồng bằng dưới triền núi Pít-ga.